Em ơi Hà Nội phố, ta còn em mùi hoàng lan, ta còn em mùi hoa sữa. Con đường vắng rì rào cơn mưa nhỏ, ai đó chờ ai, tóc xõa vai mềm. Ta còn em cây bàng mồ côi mùa đông, ta còn em đọc phố mồ côi mùa đông, mảnh trăng mồ côi mùa đông. Mùa đông năm ấy tiếng dương cầm trong căn nhà tổ, tan lễ chiều sao còn vòng tiếng chuông ngân. Ta còn em một màu xanh thời gian. Nãy giờ quên, nãy giờ con chưa quên hỏi cô hôm nay con đi đâu rồi cô? Không, bây giờ con phải dở cái mặt cho cô thấy đẹp trai mới được. Không có cái mặt gì đâu, con đẹp ghê không? Con đi làm, con để cô chuyện. Đúng rồi, tất nhiên là hai cô cháu mình kỹ, nhưng mà cái giờ này phải dở ra cho người ta thấy mặt đẹp con luôn. Cô hả? Hôm nay đi thi Hoa hậu quý bà. Cô lòng lộn quá chưa? Trời ơi, thương mấy đứa con quá đi hả?